với chị ra vườn rau chơi à? Nào bố bé nào, nào bố bé nào. Ui ui, trốn à? Trốn chị KeBi với Gigi ra đây chơi à? Hả? Trốn bố ra đây chơi à? Thế là làm được cái gì rồi? Hả? Con làm hỏng rau bố như này à? Con làm hỏng rau bố như này à con? Hả? Con biết à? Hả? Ồ, thế thì để bố pha sữa cho con nhé. Pha sữa con uống nhé. Bố pha sữa cho con nhé. Pha sữa cho con uống nhỉ? Con gái của bố ơi. Bố cháu là sữa con uống đã sữa nhé. Con lạnh à con? Ui, ấm thế. Ê, ê ấm thế. Đã ấm. Ấm không? Nào, con ăn sữa nha. Nào, uống sữa. Đấy, uống sữa đi. Uống sữa này à, đi chơi đâu mà trốn. Hả? Xong rồi rét à? Rét rồi xong rồi đói đúng không? Hả? Chơi một mình ở ngoài đấy à? Uống sữa ngoan nhỉ. Đấy. Hả? À, con Lala mai đừng có ra đấy nữa nhé, trời rét đừng ra đấy con nhé. Anh KeBi với Gigi đâu nhỉ? Hả? KeBi với Gigi đang chơi trong phòng à? Hả? Ôi ta, lạnh quá. Ui, lạnh quá nè, con ra con chơi lạnh lắm không? Trời, lạnh thế. Ê, lạnh thế. Lạnh thế. Lần sau đừng ra đấy nữa nhé. Nhé. Thấy chưa? Đừng ra như thế này nhé. Trời lạnh lắm nhỉ. May mà bố ra kịp không? Lạnh không? Làm bố đi tìm mãi. À, thế là ra vườn rau chơi à? Ra vườn rau chơi rồi phá rau của bố à? Phá nát vườn rau của bố rồi. Bố đi con. Ám thì đã biết. Nó bố đi. Bố hết thì còn đâu. Sau đừng ra vườn phá rau của bố nữa nhé. Vừa phá hỏng rau vừa trời lại rét nữa. Hả? Đấy con. Đấy. Con. Giờ thì nhìn bố. Giờ mới nhìn bố. Hả? Thân thế nhỉ. Thân thế. Ngủ đi. Ngủ đi con. Ngủ đi. Thế à? Hả? Ra người đi. Đây, ra người đi. Hả? Ra người đấy. Rét chưa? À, đi ra người đấy. Chà, thách em đi ra người à? Hả?